Đây là cái kính độ ở trên nha, còn kính zin là ở dưới nè. Thì kính độ nó cao hơn rất là nhiều và nhìn nó thể thao hơn, nhìn nó racing hơn là cái kính zin. Hello, xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay mình vừa được nhận một cái kiện hàng từ ở bên Thái Lan mà mang về. Thì cái kiện hàng này mình đặt được gần 2 tuần. Mình nhờ một người quen order giùm từ bên Thái. Thì kiện này hiện tại như các bạn đã thấy thì mình đã mở rồi, nhưng mà mình sẽ cho các bạn xem. Thì đây là chữ Thái nha, nhập từ bên Thái. Chắc các bạn đọc tiêu đề thì cũng biết là ở bên trong cái kiện hàng này nó có gì đúng không? Bây giờ mình cùng nhau mở ra để xem bên trong có gì nha. Như các bạn thấy thì hàng ở bên Thái được gói rất là cẩn thận. Thì ở dưới này nó có giấy để giảm xóc. Này là miếng mút giảm trứng. Đây. Thì cái hàng này mình đã tháo ra rồi, mình đã mở rồi, cho nên thì nó te tua vậy đó, chứ lúc đầu thì nó rất là bọc rất là cẩn thận. Đây, nhân vật chính của chúng ta đây chính là một chiếc kính chắn gió trang bị cho dòng CBR 650R 2019. Bạn thấy rất là đẹp và nó cong nha, cong rất là cong luôn. Đây là bề ngang nè, đây là bề dọc nè. Thì bây giờ mình sẽ xuống gắn cái kính này lên chiếc xe của mình và hướng dẫn cho các bạn tự tháo lắp tại nhà. Xin giới thiệu với các bạn, đây là xe của mình. Thì đây là CBR 650R 2019, đời mới nhất luôn. Oh, really? Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tháo lắp cũng như là làm sao để gỡ được cái kính chắn gió này ra để mình thay cái kính mới vô. Việc đầu tiên làm là mình phải có bộ lục giác. Thực ra không phải là một bộ đâu, mà là chỉ cần một cây trong cái bộ lục giác là đủ rồi. Để sao? Thì bộ lục giác để mở những con ốc này nè, mở những con ốc này đó. Muốn mở được một cái chắn gió này thì chỉ cần mở 4 con nha, 1 2 3 4, mở 4 con này ra là lấy được cái chắn gió. Thì đây là cái bộ lục giác đó. Bộ này thì các bạn có thể mua ở bất cứ một cửa hàng cơ khí nào, hoặc là cửa hàng mà bán đồ sửa xe đó. Thì cái cây mà mình xài nó sẽ là cái cây số 3. Cây số 3 này mình không biết cái này là 3 inch hay 3 mét nữa, mình không rõ. Thì có nó sai thì các bạn cũng đừng có chửi mình nha. Đây, cái này vừa khít luôn, ok chưa? Vừa khít. Có một số lưu ý để cho các bạn khi mà mở cái kính chắn gió này ra. Thì mình cũng coi trên mạng với lại tham khảo một số người bạn thôi, chứ mình cũng không biết gì hết amateur mà. Thì kính chắn gió này nó có một cái ron cao su ở đây, các bạn bắt buộc phải giữ nó lại, lúc mà lấy ra là phải giữ lại, đừng có làm mất. Như hồi nãy mình có nói thì 4 con ốc này nó mỗi con đều có một cái miếng đệm cao su màu trắng trắng ở đây nè. Đó. Nếu như các bạn mà không chịu, lúc mà lấy ốc ra mà không chịu lấy cái tay thì nó sẽ bị rớt xuống. Nó rớt xuống thì nó, tại vì nó màu trắng mà, nó rớt xuống đất thì nó sẽ rất là khó để tìm. Nếu như nó rớt vô bên trong cái phần động cơ máy móc ở trong thì mình sẽ tìm rất là khó. Thì nhưng điều đó nó không có hay, cho nên lúc mà mở ra thì mình với tay mình giữ lại, tưởng cho nó rớt. Hiện tại là mình đã tháo xong 4 ốc ở đây, 1 2 4 đó. Giờ kính gió này thì lấy ra bằng cách là mình nắm cái phần này, mình kéo đây, nắm ra mình kéo
mình kéo ra đây để cho, tại vì nó có phía trượt ở dưới, nó giống như là có hai cái ngàm nó trượt với nhau vậy đó, cho nên mình phải kéo ra, đừng có kéo lên trên nè, đừng kéo lên trên cũng đừng kéo dưới nha, kéo thẳng ra. Đây chính là sau khi mình tháo cái kính chắn gió zin của xe ra đó, thì các bạn thấy nó chọc lóc, nó chùi lũi vậy nè. Đây là cái kính zin của Honda. Kính zin của Honda nó không có cao, nó không có thể cao như là cái kiến độ. Thì có một cái lưu ý nhỏ, đó chính là các bạn tháo 4 cái cục ở trong kính zin ra để gắn vào trong kiến độ, sau đó các bạn mới bắt ốc đưa được nha. Đây là sau khi mình gắn xong một cục nha, ở bên kính zin qua bên kính này đó, gắn vô nó sẽ ra vậy, xong rồi các bạn mới bắt con ốc nó vô được. Đây là sau khi gắn xong 4 con ốc từ kính zin cũ sang cái kính độ mình chơi đó, các bạn có thể thấy đây 4 con ốc đây, hình dạng nó như thế này nè. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục gắn cái kính độ của xe nha. Ta-da! Thì đây chính là thành quả cuối cùng của chúng ta. Mình đã lên kính gió đồ chơi cho CBR 650R hoàn tất. Thì cũng có một chút khó khăn, tại vì cũng là lần đầu tiên mình làm mấy cái này. Cái kính bây giờ nó rất là cao, nó cao lên vậy nè, nhìn rất là thể thao, rất là racing luôn. Mình rất là ưng ý. Cái kiến này á, mình ưng nhất của nó là cái màu đen và cái độ cong màu đen, với lại một cái lớp carbon ngoài này rất là đẹp các bạn, nhìn rất là thể thao. Thì bây giờ đã kết thúc clip rồi, thì các bạn thấy hay thì nhớ nhấn like và subscribe cho channel của mình nha, để mình ra thêm nhiều video clip độ xe tại nhà hơn nữa. See ya!